Dưới ánh nắng vàng rực của rừng rậm Ấn Độ, nơi tiếng chim hót lẫn trong tiếng gió thổi qua tán cây cổ thụ, một vương quốc bí ẩn đang hiện ra, vương quốc của loài hổ. Đây là vùng đất nơi những vị vua khoác lên mình bộ áo vằn oai phong, thống trị cả khu rừng bằng sức mạnh và sự uy nghi của thiên nhiên hoang dã. Không chỉ là kẻ săn mồi thượng đẳng, loài hổ Ấn Độ còn là biểu tượng thiêng liêng trong tâm thức con người nơi đây, vừa đáng sợ, vừa đầy quyến rũ. Trong thế giới đầy rẫy những thử thách của rừng xanh, từ những trận chiến sinh tồn đến những khoảnh khắc nuôi dạy con non, hành trình của loài hổ là một bản hùng ca đậm chất sử thi. Hãy cùng khám phá vương quốc huyền bí này và lắng nghe câu chuyện chưa từng kể. Chào mừng đến vương quốc loài hổ Ấn Độ. Mùa hè đang là đỉnh điểm ở đồng bằng Ấn Độ. Những động vật ăn cỏ đã làm nóng hơn 40 độ C, đã thiêu rụi đất đai. Hầu hết các dòng nước đã khô cạn hoặc co lại thành những vũng nước nhỏ. Cái nóng giữa trưa đã buộc hầu hết các loài động vật phải chạy trốn tìm bóng râm. Là một buổi sáng khó khăn đối với Thi. Nhưng là đối với một bà mẹ hổ. Cô ấy cần mang thức ăn về cho những đứa con của mình, nhưng cuộc săn đuổi đã khiến cô ấy kiệt sức và khát có một vũng nước nhỏ chỉ cách đó vài thước. Để lại con mồi của mình ẩn sau những bụi cây, cô ấy mệt mỏi đi đến nước. Một con nai đơn độc đang giải cơn khát của mình ở ao. Một tiếng kêu báo động từ xa cảnh báo nó về một mối nguy hiểm đang đến. Ngay khi chúng nhìn thấy một con hổ, nó lập tức quay đuôi chạy. Nhưng Thi đã không đến đây vì chúng nó đến để lấy nước. Cô ấy nhẹ nhàng bắt đầu nhấp từng ngụm để nước làm mát cơ thể quá nóng của mình. Những con vật khác sẽ phải đợi đến lượt mình. Nhưng chúng biết rằng nơi này là vương quốc của nó. Thật nhẹ nhõm khi được ngâm mình trong nước, nhưng Thi không thể ở đây quá lâu. Cô ấy phải trở về nhà với con của mình. Cô ấy miễn cưỡng bắt đầu quay trở lại. Cuối cùng bờ hồ đã thông thoáng cho nó. Thi đã cai trị mảnh rừng này trong hơn 1 năm nay. Không dễ để giành được quyền kiểm soát một vị trí đắc địa như vậy. Nhưng nhu cầu của cô ấy rất cấp thiết. Cô ấy phải đảm bảo một khu vực an toàn để nuôi dạy các con cái của mình. Người bạn đời Keke của cô ấy là một chiến binh dày dạn kinh nghiệm chiến đấu, vị vua bất khả chiến bại của vùng đất này. Nhiều người đã cố gắng lật đổ anh ta nhưng không thành công. Cùng nhau với Thi có thể nuôi dưỡng một nhóm đầy quyền lực, nhưng không giúp ích gì cho Thi khi nói đến việc nuôi dạy gia đình hổ.
Chúng hiếm khi tương tác với gia đình của mình. Phụ nữ được để lại để nuôi con hoàn toàn tự lập kể từ khi con được sinh ra, thỉnh thoảng đến thăm những vùng đất này, nhưng không có gia đình tình cảm tụ họp ở đây. Thi nhìn anh ta một cách thận trọng. Và con vẫn an toàn, tránh xa tầm nhìn bên trái của con khác. Nó biết ở đây để khẳng định lại sự thống trị của mình đối với khu vực thay vì kiểm tra họ. Không có con nào ở gần để ngăn chặn những con đực đối thủ. Nó sẽ không can thiệp nếu một con cái đối thủ đến xâm phạm. Sau tất cả, nó có thể muốn gặp cô ấy. Thi về cơ bản là một bà mẹ đơn thân. Đàn con của cô ấy giờ đã gần 1 tuổi rồi. Chúng có thể trông to lớn, nhưng chúng vẫn phụ thuộc vào Thi để kiếm thức ăn và sự bảo vệ. Chúng vẫn chưa thành thạo các kỹ năng cần thiết để tự mình sinh tồn trong môi trường rừng rậm khắc nghiệt. Thi kiểm soát khu vực được thèm muốn nhất trong toàn công viên quốc gia. Đây là một trong số ít những khu rừng mà các dòng nước không hoàn toàn khô cạn vào mùa hè. Và những con hổ khác sẽ làm mọi thứ để cướp nó từ cô ấy. Cho đến nay, cô ấy đã xoay sở để chống lại tất cả những kẻ thách thức. Thất bại không phải là một lựa chọn. Cô ấy sẽ bị trục xuất khỏi nhà và những đứa con của cô ấy sẽ phải chịu một số phận thậm chí còn tệ hơn là chúng sẽ bị giết. Cô ấy phải che chở chúng khỏi nguy hiểm và cũng phải cho chúng ăn uống đầy đủ. Con nai nhỏ mà cô ấy giết sáng nay sẽ không đủ cho cả 3 đứa. Cô ấy sẽ sớm phải đi săn lại nhưng trời quá nóng. Cô ấy sẽ phải thử lại ban đêm. Bây giờ là lúc ngủ trưa. Những chú hổ con cũng nghỉ ngơi cách đó vài trăm mét. Không chỉ có gia đình hổ đang cố gắng trốn cái nóng mùa hè, toàn bộ khu rừng đã trở nên yên tĩnh. Nhưng có một kẻ săn mồi trong khu vực đang cảnh giác. Nó đang tìm cách lợi dụng cái nóng và lao vào một con mồi đang ngủ. Sớm hơn một chút trong ngày, nó đã đánh giá một cặp chim trĩ, con công có thể quá lớn, nhưng có thể chính là thứ nó cần. Một kẻ săn mồi lão luyện, nó nhanh chóng săn được. Việc đưa con mồi này lên cây của nó sẽ là một cuộc đấu tranh, nhưng nó chắc chắn có thể ăn mừng khi nó ở đây. Tàn tích của một pháo đài cổ đại canh gác những khu rừng nhiệt đới rậm rạp của khu bảo tồn hổ miền Trung Ấn Độ. Sự bảo vệ dành cho hổ ở đây cũng đã giúp các loài hoang dã khác phát triển mạnh trong những khu rừng này. Những cánh đồng cỏ rộng lớn nằm trong thung lũng của nó
cung cấp thức ăn và nơi trú ẩn cho nhiều loại hươu và động vật ăn cỏ khác. Sự phong phú của con mồi này đã giúp hổ phát triển mạnh trong những phần này. Khi buổi chiều trôi qua và nhiệt độ dần hạ xuống, các loài động vật bắt đầu ra khỏi nơi ẩn náu để dùng bữa tối. Trong khi những người lớn tuổi thu thập thức ăn, một nhóm khỉ con và khỉ lớn đang bận rộn và vui chơi và trò chơi không để ý đến nguy hiểm. Buổi tối cũng là lúc Thi hành động. Cô ấy để con gái mình ẩn náu an toàn trong cỏ. Khi những giờ trôi qua, con nó trở nên tràn đầy năng lượng và tò mò chúng muốn khám phá. Một trong số chúng nhìn ra. Bờ hồ có vẻ là trong xanh. Chẳng mấy chốc con khác cũng đi theo. Những con khỉ trong khu vực đã kích hoạt báo động và tất cả các loài động vật trong khu vực cảnh giác. Một con bò đang gặm cỏ gần đó để mắt đến về phía các chị em. Lúc đầu do dự các con vẫn ẩn mình trong cỏ, nhưng chúng đói và không thấy mẹ đâu cả. Sau một lúc, tàng gia của các chị em quyết định hành động. Với tất cả sự can đảm của mình, cô ấy biết rằng nó quá lớn để cô ấy có thể chiến đấu hoặc. Nhưng đàn hươu đang gặm cỏ cách đó vài trăm mét trông có vẻ hứa hẹn. Có lẽ cô ấy có thể tự đi săn sau tất cả những gì chúng đã thấy mẹ chúng vô số lần. Cô ấy bắt đầu rình rập. Cô ấy rón rén tiến về phía trước từng inch một. Cỏ cao che giấu cô ấy khỏi con nai. Cô ấy biết rằng cô ấy phải đến gần con nai trong khoảng cách tấn công mà không bị phát hiện, nếu không chúng sẽ dễ dàng chạy thoát. Những chuyển động lạ sẽ thu hút ánh mắt của con nai. Con này đã thấy lo lắng rồi. Có lẽ làn gió nhẹ đã mang đến một mùi hương của hồ. Hổ con vẫn ẩn mình khỏi tầm nhìn của nó, nên chúng không thể chắc chắn. Giật mình khi thấy con nai con đang ở gần con nai đứng đông cứng trên mặt đất trong vài giây. Nhưng ngay khi con nai con chuẩn bị di chuyển thì một tiếng kêu báo động từ một con nai đồng loại, con nai vang lên và sau đó nó cất cánh đuổi theo nhưng nhanh chóng bỏ cuộc. Cô biết rằng cô sẽ không bao giờ có thể bắt được con nai trong một cuộc đua săn bắn. Không dễ như cô nghĩ, thực sự phải làm việc chăm chỉ để mang thức ăn cho chúng mỗi lần. Đây là một bài học sâu này, cô ấy phải làm tốt hơn. May mắn thay cho mẹ, cô đã hạ gục được một con nai khác. Cô ấy ăn vài miếng cho mình.
Trước tiên là đặc quyền của thợ săn. Nhưng cô ấy đã ăn hơi nhanh nên bị nứt cụp. Hai lần giết con mồi sẽ giúp gia đình no trong vài ngày. Nó nằm nghỉ ngơi một chút. Cách đó vài trăm dặm ở Ấn Độ, sống trong những khu rừng rậm huyền thoại, được cho là đã truyền cảm hứng. Hãy nhìn xung quanh, hầu như tất cả các nhân vật huyền thoại đều khó bỏ lỡ. Đã bao phủ buổi sáng chậm rãi, nhường chỗ cho những đồng cỏ ngập tràn ánh nắng. Thực sự là thiên đường của thiên nhiên. Nhưng mọi thứ không hề lý tưởng đối mẹ hồ trẻ Nale. Vài tháng trước, bà đã sinh ra 3 chú hổ con. Đó là một cuộc đấu tranh hàng ngày để giữ cho chúng sống sót. Hoặc bà đã xoay sở để giữ chúng ẩn náu khỏi thế giới bên ngoài, trong một bụi cây rậm rạp. Và điều đó có nghĩa là để họ một mình và có khả năng tự vệ. Nhưng không giống như Nell, bà không có sự bảo vệ của cha. Ông đã bị giết cách đây vài tuần bởi con đực. Toto, đối thủ, đã làm rung chuyển thế giới hạnh phúc của Nale. Những chú hổ con của bà hiện đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng. Toto đã phát hiện ra hổ con và nơi ẩn náu của Nale. Toto không tha cho chúng. Những con hổ đực sẽ giết hổ con nếu bất kỳ con nào khác mà chúng nhìn thấy. Có mục đích là loại bỏ bất kỳ thách thức nào trong tương lai. Và nhiều hơn nữa quan trọng là buộc mẹ phải giao phối với chúng. Nale đã mất đứa cuối cùng của mình theo cách tương tự, do bị giết bởi một con đực đối thủ. Ngay cả khi một con hổ đực không giúp nuôi con của mình, thì sự bảo vệ của nó là rất quan trọng đối với sự sống còn của chúng để giữ vững lãnh thổ, và con cái là một thách thức liên tục đối với một con hổ đực. Trung bình, một con hổ sẽ chỉ có thể kiểm soát được trong vài năm. Luôn có một người trẻ hơn và khỏe hơn ở đó để chấm dứt triều đại của chúng. Biết rằng sự thống trị mới tìm thấy của mình sẽ không kéo dài lâu, nó phải tận dụng tối đa thời gian của nó. Hãy tìm một người bạn đời để sinh ra triều đại của riêng mình. Trò chơi phối không phải là trò chơi dễ chơi trong vương quốc này. Toto không phải là con duy nhất đang vật lộn. Con công này đã cố gắng tán tỉnh một con cái trong nửa giờ qua. Không có một lượng đi lại nào được thực hiện, ngay cả trong một lần nhìn thứ hai từ đầu tè vô tư. Con nai đực lớn ở đây cũng chưa đạt được thành công nào cho đến nay. Sau khi đuổi một con đối thủ, nó có thể được tha thứ vì nghĩ rằng công việc của mình đã hoàn thành. Nhưng con cái thì dẫn anh ta vào một điệu nhảy vui vẻ.
Cặp gấu lười này có lẽ đang có mối quan hệ thân thiện hơn. Toto có thể chưa chiến thắng trong trò chơi giao phối, nhưng ít nhất anh ta cũng đang làm tốt. Sáng hôm sau, anh ta kết liễu con nai và bắt đầu cuộc tuần tra bổ bể buổi sáng của mình. Trên cao trên một cái cây gần đó, một cặp kền kền theo dõi chuyển động của anh ta. Chúng bắt đầu lao xuống phần còn lại của một vụ giết người mà anh ta đã thực hiện vài ngày trước. Cơ bắp trong những con quạ chúng là một bữa ăn nhanh. Những con quạ sẽ kết liễu bất cứ thứ gì còn sót lại sau khi những con kền kền đã ăn xong. Cùng nhau, chúng tái chế và loại bỏ cả chất thải thối rữa khỏi khu rừng. Trong khi đó, Toto đang tập trung đánh dấu từng inch lãnh thổ mới của mình. Anh ta muốn đảm bảo rằng bất kỳ đối thủ nào cũng biết rằng đây là vương quốc của mình. Trên thực tế, mọi loài động vật xung quanh những nơi này đã ghi nhận sự thống trị của anh ta. Tất cả chúng đều đảm bảo ẩn náu và khuất tầm nhìn khi anh ta tuần tra quanh vương quốc của mình. Nhưng không phải trước báo động. Chúng có thể không cùng loài, nhưng những loài động vật này dựa vào nhau để sống sót trong khu rừng rậm hung dữ. Khỉ hoặc chim đậu trên cao phát ra cảnh báo sớm cho những con nai trên mặt đất. Những con nai vẫn chưa thể nhìn thấy con hổ đang đến gần. Cảnh báo sớm này là thứ giúp con nai sống sót. Và một khi con nai bắt đầu báo động, chúng sẽ tiếp tục gọi cho đến khi con hổ biến mất khỏi khu vực của chúng. Hệ thống báo động này theo dõi con hổ suốt chặng đường của nó. Ngay cả kẻ săn mồi hàng đầu cũng không dễ dàng để săn. Nhưng hôm nay báo động con nai lại có lợi cho một con hổ khác. Nale cũng đã nghe thấy tiếng báo động. Cô đã thư giãn và cố gắng tận hưởng buổi chiều. Nhưng nghe thấy tiếng gọi, cô ngay lập tức đứng dậy và tập hợp tất cả các con của mình lại rồi biến mất vào bụi cây. Vừa kịp lúc, vài phút sau Toto đi ngang qua khu vực chỉ cách nơi ẩn náu của chúng vài mét. Cô có thể tiếp tục trốn tránh anh ta trong bao lâu.
không phải là mối đe dọa duy nhất mà Nale phải đối mặt. Khu vực giáp với nơi ẩn náu của cô nằm dưới sự kiểm soát của chị gái cô. Điều đó có vẻ là một điều tốt. Một khi nó rời khỏi sự bảo vệ của mẹ, mỗi anh chị em của loài hổ đều tự lập. Thế giới ngoài kia thật khắc nghiệt. Thường thì chị em đánh nhau và giết nhau để giành quyền kiểm soát một lãnh thổ quý giá. Nale thừa kế khu vực của mẹ mình khi bà chết vì chị gái mình. Điều này có nghĩa là phải rời đi và thiết lập một lãnh địa cho riêng mình. Kể từ đó, cả hai đã cố gắng giữ thỏa thuận ngừng đấu tranh. Nhưng Nale biết chị gái mình vẫn bực tức. Cô ấy sẽ không ngần ngại trả thù hoặc con của cô ấy nếu cô ấy có cơ hội. Ngay bây giờ, không nơi nào thực sự an toàn cho Nale. Tỷ lệ cực thực sự chống lại con của cô ấy. Chỉ đơn giản là nhờ ý chí của cô ấy mà Nale đã giữ cho chúng sống sót cho đến nay. Sự quyết tâm dữ dội của những chú hổ như Nale và Thi đã giữ cho số lượng hổ Ấn Độ ngày càng tăng. Loài mèo lớn nhất thế giới. Hổ từng thống trị các khu rừng trên 30 quốc gia trên toàn thế giới một thế kỷ trước, đã có hơn 100.000 con hổ. Hiện nay gần 4.000 con trong số chúng còn lại. Sự phá hủy quy mô lớn môi trường sống của chúng và nạn săn trộm. Tôi đã thấy chúng biến mất khỏi hơn 90% phạm vi nhà lịch sử của chúng. Ấn Độ với gần 70% tổng số lượng hổ trên thế giới có lẽ là hy vọng cuối cùng cho sự tồn tại lâu dài của loài này. Vẫn tiếp tục chiến đấu vì con cái của mình, một con hổ cái khác đã buồn bã đã thua trận. Cách đây vài trăm dặm về phía bắc ở chân đồi của dãy Himalaya là khu bảo tồn hổ lâu đời nhất thế giới. Bây giờ là cuối mùa hè, mặt trời buổi sáng sớm đã cảnh báo vùng đất. Không để ý đến xung quanh, hổ cái từ từ tạo ra cách của cô ấy băng qua bờ sông lát đá cuội. Cô ấy là Pe, nữ hoàng huyền thoại của vùng này. Nhưng ngay lúc này cô ấy là một người đau buồn. Mặc dù đã cố gắng hết sức, Pape đã mất chú hổ con duy nhất của mình cách đây vài hôm. Cách đây gần 1 năm, chú hổ đực của cô ấy đã bị giết bởi một con hổ đực khác. Có lẽ là trong nỗ lực buộc Pape phải giao phối với anh ta. Khi cô ấy suy yếu khi bị dòng nước mạnh đánh đập, nỗi đau của cô ấy rất rõ ràng. Pape đã gần đến đó. Chú hổ con của cô ấy đã 1 tuổi nước ngoài. Anh ấy đã sẵn sàng đối mặt với thế giới một mình. Khi đó có thể đã có cơ hội chiến đấu. Nhưng số phận thật tàn khốc. Năm ngoái Pape đã mất một chú hổ con khác theo cách tương tự. Cô ấy thực sự đã trải qua rất nhiều khó khăn. Cô ấy đang sống ở một khu vực mà số lượng hổ đã tăng đáng kể trong những năm gần đây. Thành công trong việc bảo tồn đối với các nhà chức trách công viên, nhưng đối với hổ thì điều đó thường có nghĩa là có sự đấu đá nội bộ dữ dội, đặc biệt là giữa những con hổ đực để kiểm soát các khu vực địa phương. Mỗi khi một con hổ đực mới nắm quyền kiểm soát những chú hổ con, những con bị đánh bại bị giết. Năm đầu tiên là năm khó khăn nhất, và nó đến cuộc sống hơn 1/2 trong số chúng bị giết bởi một con hổ khác, hoặc chỉ không sống sót trong một môi trường khắc nghiệt. Khi một loạt những con hổ đực chiến đấu để giành quyền thống trị, những con hổ đã phải chịu đựng cơn đau.
quyền kiểm soát lãnh thổ của Pape. Bên cạnh con sông đang nới lỏng, cô ấy có thể tiếp tục không? Sáng hôm sau có một đàn voi đến bờ sông Dê. Uống nước và tắm rửa nhàn nhã trong làn lá nước là nghi lễ buổi sáng của nó. Những con voi trong đàn và chúng từ từ chỉ khi chúng rời khỏi bờ để di chuyển đến đồng cỏ thì Pape mới có thể di chuyển. Nhúng mình nhanh xuống nước và cô ấy quan sát khu vực. Cô ấy phát hiện ra một gia đình nai bên kia bờ. Cuộc đi săn của chúng với sự tiếp quản. Cô ấy bắt đầu lội qua một lần nữa cẩn thận để không thu hút sự chú ý đến bản thân cô ấy. Nhưng không may cho cô ấy là một gia đình rái cá đang bơi gần đó, nghi ngờ về ý định của cô ấy. Chúng theo dõi và để mắt đến cô ấy. Bản thân những con nai không hề hay biết. Chúng vẫn chưa phát hiện ra Pape. Nhưng những con rái cá bắt đầu kêu la và báo động. Một khi phát hiện ra cô ấy, trò chơi đã kết thúc, cô ấy thậm chí không bận tâm. Cô ấy biết rằng nếu không có lợi thế bất ngờ, con nai có thể dễ dàng trốn thoát. Mọi thợ săn giỏi đều biết khi nào nên dừng lại. Pape của cô ấy sẽ phải chịu đói ngay bây giờ. Những con rái cá không buông tha, mặc dù cô ấy đã biến mất vào trong đám cỏ, nhưng cô ấy sẽ quay lại. Mặc dù mọi thứ có vẻ khó khăn với bà mẹ hồ này, số phận đã tử tế hơn với những người khác. Đã gần 6 tháng kể từ lần cuối chúng tôi nhìn thấy Nale và đàn con của cô ấy. Bằng cách nào đó, cô ấy đã giữ cho chúng sống sót. Gần như bằng sức mạnh ý chí tuyệt đối. Cảm thấy thoải mái với vị trí của mình. Cô ấy thậm chí còn cho phép chúng tận hưởng ánh nắng đầu mùa đông ngoài trời, ngay bây giờ. Khi chúng nằm trên một tảng đá để ngâm mình buổi sáng, tất cả các loài động vật trong khu vực đã chú ý. Đây không còn là con hổ con nữa mà là những con non đủ mạnh để giết con mồi. Một con cáo hiếm khi theo dõi cho chúng từ xa. Nhưng con vẫn cần luyện tập nhiều hơn trước
khi chúng có thể tự săn mồi. Một vài chuyến thám hiểm săn bắn với mẹ sẽ giúp chúng mài giũa kỹ năng. Sớm thôi, chúng sẽ có thể tự lo liệu cho bản thân. Nale đấu tranh sẽ kết thúc. Cô đã đàm phán thành công mùa đông năm khó khăn này. Các con an toàn. Trong khu rừng gần đó, Thi cũng đã làm tốt. Những con non giờ đã đủ lớn để bắt đầu cuộc hành trình độc lập của mình trong cuộc sống. Hiện tại cô để chúng ở lại lãnh thổ của mình và săn bắn. Nhưng chẳng mấy chốc, chúng cũng sẽ phải tìm bạn đời và tạo dựng một vương quốc mới cho bản thân chúng. Công việc làm mẹ của cuối cùng cũng sẽ kết thúc hay không? Không khí mùa đông lạnh giá đã nhường chỗ cho làn gió xuân ấm áp. Cảnh quang rừng nâu khô cằn, buồn tẻ, được bao phủ trong màu sắc tươi sáng. Thi cũng đã tận dụng tối đa vài tháng qua. Cô ấy đang vui vẻ chăm sóc đàn con mới của mình. Và lần này cô ấy đã sinh 4 chú hổ con. Trong khoảng 1 năm tới hoặc lâu hơn, cô ấy sẽ một lần nữa tiếp tục vai trò của người mẹ tận tụy, bảo vệ dữ dội và sẵn sàng đối đầu với bất kỳ ai dám đến gần chúng. Tương lai không chỉ của những chú hổ con này mà của toàn bộ loài phụ thuộc vào sự quyết tâm và lòng tận tụy của bầy hổ như Thi. Một bà mẹ hổ có thể sinh tới 15 lứa trong suốt cuộc đời của mình. Kích thước 2 con mỗi lứa, chỉ riêng Thi có thể nuôi hơn 30 chú hổ trong suốt cuộc đời của mình. Những bà mẹ hổ như cô ấy thực sự rất quan trọng đối với sự tồn tại lâu dài của loài trên hành tinh của chúng ta. Tương lai nằm trong tay những người có năng lực như vậy. Chúng ta chắc chắn sẽ tiếp tục thấy loài hổ phát triển mạnh mẽ trong tự nhiên trong nhiều thế hệ.